Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh hẹ nhân thịt nha. Bánh hẹ nè, với lớp bột dẻo mềm dai. Ăn bánh này thì nó không có bị ngán đâu. Có cái phần nhân hẹ và thịt. Vừa bắt mắt vừa hấp dẫn, lớp bột thì trong trong. Mình thấy cái phần hẹ rất là thơm luôn. Và công thức này thì mình để nguội bánh vẫn ngon nha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thực hiện nè. Đầu tiên thì mình chuẩn bị hẹ. Đây là cái phần lá hẹ mình dùng khoảng 1 nắm. Tiếp theo mình có 2 cái nắm tai mèo mình ngâm nước, 200g thịt nạc xay và khoảng nửa cái củ cà rốt nhỏ nhỏ mình bào sợi ra, 3 đến 5 thép tỏi đập dập băm nhuyễn. Đây là cái phần tóp mỡ nè, mình thắng ra từ mỡ cái xác hạt lựu thắng ha. Phần bột thì mình có 200g bột năng, 100g bột gạo. Để giúp cho cái vỏ bánh nó mềm dẻo khi nguội thì mình dùng 30g bột nếp, nửa muỗng cà phê muối. Bây giờ sẽ pha bột nha. Các bạn cho phần bột năng vô nè. Bột gạo thì 3 loại bột này mình dùng là 330g á. Cho muối vô luôn nè. Mình sẽ trộn cái để cho 3 loại bột nó đều với nhau, cũng như là phần muối nữa. Cho muối vô để cái vỏ bánh nó đậm đà hơn. Rồi bây giờ các bạn cho vào 300ml nước sôi. Nhưng mà cái lượng nước sôi này thì mình cho vô từ từ nha, tùy theo cái độ hút nước của bột. Phần bột của mình thì mình dùng 300ml. Nếu mà bột cũ hơn thì các bạn có thể dùng 320ml. Mình cho vô hết rồi thì mình sẽ trộn đều lên. Các bạn trộn từ từ vậy nè, đến khi nào mà mình thấy phần bột nó không có còn bột khô nhiều nữa là được. Rồi bây giờ thì mình sẽ để cho nó nguội bớt ha, bay hơi bớt cái mình hãy nhồi. Bột lúc này nó vẫn còn hơi ấm ấm nè, các bạn sẽ nhồi nha. Đừng có để nó nguội quá thì nó bị khô á, nó cứng ngắc khó nhồi lắm. Mình nhồi đến khi nào mà cho khối bột nó dẻo và nó quyện lại thành một khối mịn tay. Phần bột mà mình nhồi vậy là được nè. Nó không có bị khô mà cũng không có bị quá nhão nữa. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy lại để cho bột nó nở ra 15 phút. Trong thời gian này thì mình đi cắt hẹ nè. Hẹ rửa cho sạch xong rồi các bạn sẽ lấy luôn cái phần đầu hẹ cho nó ngọt. Cắt ra nhuyễn nhuyễn vậy nè. Rồi mình cho hết vào trong cái thau. Để một chút nữa mình sẽ trộn phần nhân này luôn. Nấm mèo các bạn cũng cắt nhỏ ra. Mình băm cho nó nhuyễn lại. Cho hết vô trong cái phần lá hẹ. Cà rốt cho vô luôn. Mình cho vào đây 2 muỗng canh mỡ hồi nãy mình thắng á. Rồi cho tỏi vô phi thơm. Khi tỏi vàng thơm thì sẽ cho thịt vô xào. Xào nhân thịt đó thì các bạn để lửa lớn nha, cho thịt nó săn lại. Khi thịt mình nó săn thơm rồi thì mình sẽ cho hết vô trong cái thau hẹ cà rốt nè. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh đường, tiêu xay. Và đây là cái tóp mỡ nè, mình sẽ lấy 1 muỗng vung luôn, gồm có phần nước mỡ luôn. Rồi các bạn trộn lên. Thì nếu mà không có tóp mỡ thì bỏ qua, các bạn có thể thay bằng dầu ăn cũng được. Nhưng mà tóp mỡ thì mình làm cái phần nhân rất là ngon, nó thơm. Rồi trộn đều một cái rồi để đây nha. Quay trở lại bột, bây giờ mình phủ chút xíu bột năng. Các bạn sẽ nhồi lại khoảng 1 đến 2 phút là được rồi, để cho bột của mình nó dẻo hơn á. Tại nãy giờ mình để nó nở ra. Bột dẻo và kéo vậy là được nè. Còn nếu mà kéo chưa được thì bột hơi khô, bánh sẽ hơi cứng. Các bạn sẽ xe nó ra rồi mình chia. Thì phần bột này thì tùy thích nha. Mình sẽ chia ra tùy theo các bạn, cái bánh lớn hay là nhỏ. Vo tròn. Đè cho nó dẹp dẹp xuống. Rồi bây giờ mình sẽ múc. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ múc 1 muỗng vung cái phần nhân cho vào trong bánh.
Rồi bây giờ các bạn sẽ túm các cái mép bột nha, mình túm cho nó sát lại. Xếp vậy nè, các bạn cứ túm sát, đừng có cho nó ló cái phần nhân ra bên ngoài. Bột dẻo nên mình làm cũng dễ. Dàn cho nó mỏng ra. Rồi vậy là xong một cái bánh rồi nè. Lót ở bên dưới là miếng lá chuối. Mình thì mình lót cái miếng giấy dầu á, cho nó đừng có bị dính bánh. Tương tự thì mình làm tiếp một cái bánh nữa cho các bạn xem cho kỹ hơn nha. Mình sẽ ép cho cái miếng bột thật là dẹp luôn. Rồi cái múc nhân vào thì các bạn túm cho nó sát các cái mép bột là được à. Nếu như gói không quen thì các bạn ép cho miếng bột thật là mỏng để mình gói cho nó dễ hơn, nó không có bị bung á. Cuối cùng thì mình ép chặt cái mối bột, đè dẹp xuống một chút. Mình đã làm xong 2 cái bánh rồi đó. Tổng cộng thì mình được bao nhiêu đây bánh nè. Rất là dễ làm ha, mình gói chút xíu à, không có gì khó. Các bạn sắp vô trong cái xưởng hấp thì mình bắt sẵn nồi nước sôi luôn. Bánh này thì mình hấp với lửa nhỏ trung bình thôi, đừng có lớn nha. Đậy nắp lại, mình sẽ hấp trong vòng 15 phút, đừng có hấp lửa lớn. Sau 15 phút với lửa trung bình. Rất là thơm luôn, bánh thì bóng nè, trong beo luôn. Bây giờ thì sẽ lấy bánh ra. Trước khi lấy bánh ra thì mình thoa lên trên mặt bánh dầu hành phi hay là tỏi phi, giúp cho cái bánh để nguội nó không có bị khô cái lớp mặt. Lấy ra nó không có bị dính nữa. Xấp qua bên dĩa. Cái bánh mà bột càng mỏng thì các bạn thấy nó lú được phần nhân ra bên ngoài, còn bột hơi dày á, thì nó sẽ không được ló nhân ra. Cho lên một ít hành phi nữa cho nó thơm ha. Đây cái bánh hẹ nè, tròn, bột thì trong, lớp bột có độ mềm, độ dai và độ dẻo. Mình pha 3 loại bột vô cái bánh thì nó ngon. Còn nếu các bạn không có bột nếp thì mình khỏi cho bột nếp mà mình thay bằng bột gạo cũng được nữa. Cắt bánh ra cho các bạn xem bên trong nha. Đây cái phần nhân nè. Cho mỡ vô á cũng làm cho cái phần nhân của mình nó có cái độ bóng và nó giữ được cái màu xanh của hẹ nữa. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Mềm dẻo dẻo nè. Và có độ dai nhẹ nhẹ, không có quá dai đâu. Nhưng thì mình nêm rất là đậm đà nên mình ăn bánh không vẫn ngon. Còn nếu thích chiên thì các bạn chiên cho nó vàng hai mặt bánh rồi ăn cùng với tương ớt hoặc là nước mắm chua ngọt. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ những video trong kênh giúp mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.